nay là ngày vui của Thu Hương, cháu Tư Hương và Mạnh Hồng. Hai cô xin tắt hát tặng hai cháu một bài, chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc. Sau đây Thu Trung với Thanh Toan chỉ kể bài Mùa Xuân Quý Em. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.